Chào các bạn, Quỳnh Hương quay lại trong tập phát sóng tiếp theo của series Yêu thương chữa lành. Chuỗi các đoạn tư liệu ghi lại các ca bệnh nan y đã được chữa khỏi bằng một phương pháp mà y học thế giới chưa từng biết đến. Ngoài mục đích chữa lành bệnh tật, phương pháp này còn hy vọng mang lại cho mọi người một cái nhìn mới về căn nguyên gây bệnh, về sức mạnh chữa lành của tình yêu thương, của việc thay đổi nhận thức, lối sống hay còn gọi là chuyển tâm khỏi bệnh. Thưa các bạn, trong các tập đã phát sóng trước đây của series, các bạn đã được biết đến các trường hợp bệnh như u tủy sống, viêm tuyến mồ hôi mưng mủ, lupus ban đỏ, suy gan giai đoạn cuối, ung thư phổi. Video lần này sẽ nói về một trường hợp bệnh có phần đặc biệt hơn, khác với các ca bệnh có liên quan trực tiếp đến chức năng sinh hóa của cơ thể. Nhân vật chính trong video lần này đã có các trải nghiệm mà theo như lời anh mô tả là như có người khác chui vào trong đầu mình, cố gắng điều khiển mình, làm cho cơ thể nặng như chì, tay chân run rẩy, dân gian còn gọi là bị vong nhập. Vậy, anh Tuân đã thoát khỏi tình trạng đó như thế nào? Có cần viện đến cầu cúng hay các phương pháp đậm màu sắc mê tín hay không? Xin mời quý vị cùng theo dõi. Bệnh gọi là cứ có người là chui trong đầu ấy, mà cứ có người là nói trong đầu mình này. Đấy, ăn không ăn được, ngủ không ngủ được. Bệnh như là bệnh ma nhập thì là bệnh vì mình biết mà, người ta chui vào trong người mình biết mà, cứ ra khỏi người cái là mình nhẹ ngay. Bị cách đây là hơn 2 năm rồi. Đấy. Mà lúc bị người chỉ còn khoảng 50 cân thôi, chưa 50 cân ý. Toàn xương thôi. Mặt không ăn không ngủ được. Đấy, nó cứ đưa như thế. Đang bình thường ra nếu như người giả vờ ấy. Đang bình thường ra là nó lại bắt đầu lại chân tay nó lại run, nó bắt đầu rúm gió vào. Đêm là nó cứ lõi trong đầu ấy. Nó cứ bảo là đi đến chỗ đó, nó cái thằng trong đầu mình này, nó cứ bảo là tao đưa mày đến chỗ này, tao cho mày vàng bạc hoặc là cho mày cái lọ kia. Đấy, nhưng mà bảo không, chúng mày đừng có lừa, tao không lấy. Mà tốt nhất là chúng mày đi ra đi. Tao không làm cái gì để theo chúng mày đâu, theo ý chúng mày đâu. Nên là lúc mà mình ngủ, nó không cho mình ngủ 10 ngày luôn, không ngủ, không ăn luôn. Cứ đờ đẫn mà người nó nặng lắm. Người cảm giác là nó như là sắt nó quấn vào trong người ấy. Đấy, xong mà đi cúng nhiều lần rồi, cúng nhiều thầy lắm. Cúng được thì nó đỡ, nhưng mà xong nó lại thế. Cứ cúng xong lại đỡ. Đi các chùa khắp đất nước này luôn, cũng không được. Nên là từ lúc bắt đầu về thầy đây thì là ở đây rèn luyện, thầy cho ngồi rèn luyện, thế là nó hết. Mình cứ ngồi hàng ngày, mình ngồi mình thiền thì thầy dạy, thầy bắt cái thằng ở trong đầu mình ra. Đấy, cái đầu mình nó bị bục, thế là cứ bắt thằng này ra thì thằng khác lại vào. Thế là mình phải có thời gian mình ngồi mình rèn luyện để lấy lại được cái sự cân bằng. Mình mất cái sự cân bằng ở trong cái đầu mình. Đấy là phải ngồi lại ở đây để cái trong cái nơi này nó ở này là một cái không gian rất là tốt, đã được thầy bảo vệ. Mình ở lại trong này, mình ra ngoài thì lại bị, vì mình mất cái sự kiểm soát. Cái đầu mình này nó không còn cái sự kiểm soát nữa. Đấy, mình lấy lại được cái sự cân bằng. Bây giờ lấy được sự cân bằng rồi thì bây giờ mình đi lại đi về thì không việc gì nữa. Đấy, còn nếu mà trước chưa biết xử lý thì cứ gật gù liên tục, cầm cái bát cơm lên là ăn này, không bao được ăn luôn, không cho ăn luôn, nó rơi luôn bát cơm. Đấy, vợ con mà khóc dở mếu dở, đêm đi đâu toàn vợ đi cùng ấy, đi muốn đi ra ngõ là phải có người đi cùng, mà ra là ngã, người nó không bước nổi nữa cơ mà, vì không ăn nhiều ngày quá. Trong suốt 1 năm, gia đình của anh Tuân đã phải đưa anh đi khắp các điện đền làm lễ cúng nhằm chữa cho căn bệnh mà anh khẳng định đó là bệnh tâm linh, bởi anh nghe rõ tiếng của kẻ lạ bên trong đầu mình. Dẫu ý thức được điều hoang đường đang diễn ra bên trong chính mình, thế nhưng cơ thể của anh bị phát kiệt sức bởi anh không thể kiểm soát được hành động. Gia đình đã đưa anh đi khắp nơi và hao tốn bao nhiêu công của, thế nhưng vẫn không thể xoay chuyển được tình hình. May mắn thay, điều kỳ diệu đã xảy đến với nhân vật chính của chúng ta trong video vừa rồi. Anh đã tìm được nơi chữa lành và cũng từ lần trải qua biến cố đó, anh đã được khai mở và rèn luyện các năng lực tâm linh để làm chủ cuộc sống của bản thân và giúp ích cho cuộc đời. Thầy cũng chữa rất là nhiều những cái bệnh viện người ta trả về, còn chỉ còn con đường chết thôi. Đến với thầy thì rất là may mắn đã được thầy cứu sống. Nếu không gặp được thầy thì không biết là mình đi đâu về đâu. Đấy, vợ con cũng đã rất là thất vọng rồi. Xuống thầy đây không cúng bái mà thầy sẽ hủy diệt hết, vì đấy là toàn những kẻ xấu nó chui trong đầu mình, nó lợi dụng, xong bắt đầu nó xui bẩy, nó nói mình cái nọ, nói mình cái kia, nói cái gì để mình tham vọng. Nếu mà ai có tham vọng, như nếu ngược lại như bản thân tôi mà tôi vì cần tham vọng
Đấy, như Tuân đây mà tham vọng thì bây giờ tôi không được một con người như bây giờ nữa. Thì tôi lại đi theo con hướng khác. Cái người là trong đầu mình nó độ thì ai chả tin, đúng không? Bây giờ mình trở thành một con người bình thường, không cúng không bái không lễ, vì bây giờ mình lại có khả năng ở với thầy đấy, thì thời gian rèn luyện thì mình lại nhìn được những cái việc xấu của bọn xấu nó làm. Đấy, thì mình có cách mình xử lý. Thỉnh thoảng mình về mình thăm nhà, đấy, mình giúp được cho những người bị bệnh, thì mình nhìn thấy người ta chẳng hạn bị đau cổ phải không, thì mình nhìn được vào trong cổ người ta có gì trong cổ, mà có một cái gì đấy thì mình nhấc ra, hoặc là đau dạ dày, đau chân đau tay. Những người mà bị như mình ấy, mình rất thương, thế là mình phải hết sức mình để mình cứu chữa người ta. Đấy, nên là đây cũng giúp được rất là nhiều người khỏi bệnh. Thông qua câu chuyện lần này, chúng tôi mong muốn đem đến cho các bạn một góc nhìn mới về một căn bệnh mà dân gian thường gọi là bệnh vương người âm, và khoa học gọi nó với cái tên là bệnh tâm thần. Một góc nhìn nằm ngoài những gì mà khoa học và y học thế giới đang tìm kiếm bấy lâu. Mặc dù chưa phải là đại trà, nhưng kết quả đạt được đối với người bệnh đã mở ra cho chúng ta nhiều câu hỏi. Vậy bạn có suy nghĩ gì về trường hợp trong video vừa rồi? Chúng tôi hầu mong các nhà khoa học, y học, nhân chủng học sẽ đưa ra nhận định và có nghiên cứu về vấn đề này để giúp cho con người tìm được phương pháp phục hồi mới trong tương lai. Và bây giờ, xin mời các bạn cùng chia sẻ với chúng tôi thông qua phần bình luận bên dưới video. Bạn cũng đừng quên nhấn nút theo dõi kênh Bông Sen Yêu Thương để không bỏ lỡ khi series Yêu Thương Chữa Lành có tập mới nhé. Nếu thấy hữu ích, hãy cùng với chúng tôi chia sẻ video này đến nhiều người hơn.